Chào mừng các em đến với kênh Cô Giang Toán. Hôm nay cô sẽ hướng dẫn các em học sinh lớp 9 giải đề thi chính thức tuyển sinh vào lớp 10 năm học 2025-2026. Đề của Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Lâm Đồng. Trước khi vào bài, các em hãy vui lòng bấm like, đăng ký kênh ủng hộ cô và chia sẻ kênh của cô cho các bạn khác cùng học toán với cô nhé. Bây giờ chúng ta vào đề này. Đề bao gồm 2 phần trắc nghiệm và tự luận. Phần trắc nghiệm 3 điểm, phần tự luận 7 điểm. Trắc nghiệm câu 1. Cho hình vẽ bên, chiều cao của hình nón là. Nhìn hình vẽ ta thấy chiều cao của hình nón chính là SO, vuông góc với mặt đáy, làm hình tròn. Do đó đáp án là câu C. Ta sang câu 2. Trong phương trình sau, phương trình nào là phương trình bậc nhất hai ẩn? Thì phương trình bậc nhất hai ẩn nó có dạng ax cộng b bằng c, trong đó a và b không đồng thời bằng 0. Do đó đáp án chính là câu B. Câu 3. Trong các hình vẽ sau, tứ giác không nối tiếp đường tròn là. Tứ giác nối tiếp đường tròn là tứ giác cả 4 đỉnh phải nằm trên đường tròn. Do đó nhìn hình này ta đoán được ngay, đó là câu C, không nối tiếp đường tròn. Câu 4. Trong các phương trình sau, phương trình tích là. Phương trình tích có dạng a lên x nhân với b lên x bằng 0. Do đó đáp án là câu D. Câu 5. Cho tam giác ABC vuông tại A, khi đó cốt góc C bằng. Để muốn tính cốt góc C, chúng ta vẽ hình tam giác ABC vuông tại A. Lúc này chúng ta tính cốt góc C thì chúng ta phải xác định góc C đâu là cạnh đối, đâu là cạnh kề, cạnh huyền. Thì ở đây ta thấy cạnh huyền là BC, cạnh đối là AB và cạnh kề là AC. Cốt của góc C bằng cạnh kề chia cạnh huyền, tức là bằng AC trên BC. Do đó đáp án là phương án C. Ta sang câu 6. Góc nội tiếp chắn nửa đường tròn có số đo bằng. Thì chúng ta thuộc định lý thì biết ngay góc nội tiếp chắn nửa đường tròn có số đo bằng 90 độ. Do đó đáp án là câu B. Ta sang câu 7. Các nghiệm của phương trình x bình cộng 8x trừ 9 bằng 0 là. Thì để xác định nghiệm thì chúng ta nhận xét cái hệ số rất đơn giản. Ở đây ta thấy a cộng b cộng c chính bằng 1 cộng 8 cộng âm 9 bằng 0. Do đó phương trình này có nghiệm x1 bằng 1 và x2 bằng c trên a, tức là bằng trừ 9 phần 1. Kết quả bằng trừ 9. Do đó chúng ta chọn đáp án là phương án A. Ta sang câu 8. Trong các khẳng định sau, khẳng định không đúng khi nói về đồ thị của hàm số y bằng ax bình, trong đó a khác 0 là. Nhớ ở đây là người ta hỏi khẳng định không đúng. Phương án A, đồ thị hàm số nhận OY là trục đối xứng thì phương án này đúng. Phương án B, với A lớn hơn 0, đồ thị nằm phía trên trục hoành và điểm O là điểm cao nhất của đồ thị, thì điều này sai, bởi vì khi A dương, đồ thị nằm bên trên trục hoành OX và điểm O chính là điểm thấp nhất của đồ thị. Do đó phương án B là phương án sai, do đó đáp án của chúng ta chính là phương án B. Ta sang câu 9. Biết phương trình ax bình cộng bx cộng c bằng 0, trong đó a khác 0, có hai nghiệm x1, x2 thì x1 cộng x2 thì bằng trừ b trên a, còn x1, x2 bằng c trên a, do đó đáp án là phương án A. Câu 10. Quan sát các đa giác sau. Đa giác đều là. Nhìn hình vẽ thì chúng ta biết ngay đó là hình D, tức là đáp án D. Ta sang câu 11. Một doanh nghiệp sản xuất xe ô tô khảo sát lượng xăng tiêu thụ trên 80 km là một số loại xe ô tô trên thị trường. Kết quả khảo sát 100 chiếc xe được biểu diễn trong hình bên. Tần số tương đối của số lượng xe ô tô tiêu thụ từ 5 lít xăng trở lên là. Thì ta thấy từ 5 lít xăng trở lên thì có hai cái cột cuối. Thì chúng ta tính tỷ số của nó bằng 34% cộng 27% thì nó ra 61%. Do đó đáp án là phương án D. Ta sang câu 12. Thống kê kết quả điểm của 50 sản phẩm STEM. Ta được bảng tần số tương đối sau. Điểm là từ 7, 8, 9, 10. Thì tần số tương đối 24%, 20%. Rồi chưa biết, sau đó đến 26%. Để tính tần số tương đối của sản phẩm đạt điểm 9 thì chúng ta lấy tất cả là 100% trừ đi các cái tần số chúng ta đã biết đó, trừ 24%, trừ 20% và trừ 26%. Thực hiện phép tính, lấy 100 trừ 24 trừ 20 trừ 26 thì được 30, rồi thêm ký hiệu phần trăm.
Do đó đáp án chính là phương án A. Ta sang phần tự luận. 7 điểm. Câu 13 0,5 điểm. Tìm điều kiện của x để căn thức bậc 2 của x cộng 2 xác định. Thì chúng ta nhớ lý thuyết là căn thức bậc 2 của một biểu thức xác định khi biểu thức đó không âm, tức là x cộng 2 lớn hơn bằng 0. Thì từ đây ta sẽ suy ra được x lớn hơn hoặc bằng trừ 2. Vậy điều kiện xác định là x lớn hơn hoặc bằng trừ 2. Sang câu 14. Cho hình 1 biết góc BOC bằng 102 độ. Góc BOC trong hình vẽ của ta đó chính là góc ở tâm. Tính số đo cung BNC. Thế thì theo định nghĩa số đo của cung bị chắn so với góc ở tâm thì nó bằng nhau. Như vậy số đo cung BNC chính bằng số đo góc BOC. Vậy bằng 102 độ. Số đo cung BMC chính là số đo của cung lớn BC, do đó bằng 360 độ trừ số đo cung nhỏ có chung 21 với cung lớn. Vậy bằng 360 độ trừ 102 độ. Kết quả bằng 258 độ. Ta sang câu 15. Rút gọn biểu thức P bằng căn thức bậc 2 của 3 trừ căn 5 tất cả bình cộng với căn thức bậc 2 của căn 5 cộng 2 tất cả bình. Thì chúng ta dùng công thức căn bậc 2 của A bình bằng trị tuyệt đối của A. Do đó P bằng trị tuyệt đối của 3 trừ căn 5 cộng với trị tuyệt đối của căn 5 cộng 2. Muốn bỏ dấu giá trị tuyệt đối thì chúng ta xét xem biểu thức trong dấu giá trị tuyệt đối là dương hay âm. Theo đúng lý thuyết căn A bình bằng trị đối A. Như vậy bằng chính A nếu A không âm và bằng đối của A nếu A âm. Muốn kiểm tra xem 3 trừ căn 5 là số dương hay số âm thì chúng ta bình phương nó lên. Thì 3 bình là 9, căn 5 bình là 5, 9 lớn hơn 5, do đó 3 lớn hơn căn 5. Do đó trị tuyệt đối của 3 trừ căn 5 bằng 3 trừ căn 5. Còn căn 5 cộng 2 là số dương cho nên trị tuyệt đối bằng chính nó là căn 5 cộng 2. Do đó chúng ta thực hiện rút gọn cộng trừ căn 5. Như vậy còn 3 cộng 2 thì bằng 5. Vậy P bằng 5. Ta sang câu 16. Giải hệ phương trình sau. Hệ phương trình 2x trừ y bằng 5, x cộng y bằng 4. Nhận xét ta thấy hệ phương trình có hệ số của ẩn y đối nhau, do đó chúng ta thực hiện cộng hai phương trình với nhau vế với vế. Thì 2x cộng 1x là 3x, trừ y cộng y bằng 0, 4 cộng 5 bằng 9. Ta được phương trình 1 là 3x bằng 9. Ta giữ lại phương trình x cộng y bằng 4 là phương trình thứ hai. Từ phương trình 1 3x bằng 9 thì ta có x bằng 9 chia 3 bằng 3. Thay thế vào phương trình 2 ta được 3 cộng y bằng 4. Do đó ở phương trình 1 x bằng 3, phương trình 2 y bằng 4 trừ đi 3 thì kết quả bằng 1. Ta trả lời. Vậy hệ phương trình đã cho có nghiệm duy nhất cặp số x, y bằng cặp số là 3, 1. Câu 17. Một hộp có chứa một tấm thẻ màu xanh x, một tấm thẻ màu vàng v và một tấm thẻ màu đỏ d. Các tấm thẻ đó cùng loại, cùng kích thước và khối lượng. Bạn Mai và bạn Lan lần lượt lấy ra ngẫu nhiên một tấm thẻ từ trong hộp. Câu hỏi A. Xác định không gian mẫu của phép thử. Câu hỏi B. Tính xác suất của biến cố A. Có một tấm thẻ màu đỏ trong hai tấm thẻ được lấy ra. Chúng ta thực hiện giải bài toán này. Ta vào câu A. Xác định không gian mẫu của phép thử. Ta trả lời là không gian mẫu của phép thử là nó là tập omega bằng tập hợp các phần tử. Thứ nhất là xanh và màu vàng, thứ hai là xanh đỏ. Rồi tiếp theo ta kết hợp vàng với xanh, vàng với đỏ. Cuối cùng kết hợp đỏ với xanh và đỏ với vàng. Như vậy tổng cộng ta được một tập hợp bao gồm 6 phần tử. Mỗi phần tử này kết hợp với hai phần tử còn lại. Ta sang câu B. Tính xác suất của biến cố A. Có một tấm thẻ màu đỏ, trong đó hai tấm thẻ được lấy ra. Dựa vào tập hợp omega thì những tấm thẻ có màu đỏ tức là XD, VD và DX, DV. Như vậy có 4 tấm. Do đó chúng ta tính PA bằng NA trên N omega.
Na chúng ta đếm số phần tử đỏ trong tập hợp này thì có 4 phần tử. Còn tập N omega thì có 6 phần tử. Kết quả bằng 4/6 và rút gọn bằng 2/3. Vậy xác suất của biến cố A là 2/3. Sang câu 18. Người ta dự định là một bồn chứa nước bằng inox có dạng hình trụ cao 1,8 m. Bán kính đường tròn đáy là 0,6 m. Tính thể tích của bồn, bỏ qua bề dày của bồn. Để giải bài toán này, chúng ta phải biết công thức tính thể tích của một cái bồn hình trụ. Như vậy thể tích của bồn là V bằng pi R bình nhân với H. Trong đó R là bán kính đáy, H là chiều cao. Như vậy bằng pi nhân với R ở đây là 0,6 đem bình phương nhân với H chiều cao là 1,8. Thực hiện phép tính thì ta được bằng 0,648 pi. Và làm tròn lấy hai chữ số thập phân thì kết quả xấp xỉ bằng 2,03, đơn vị là mét khối. Ta sang câu 19. Một mảnh vườn hình chữ nhật có chu vi 200 m, diện tích 2.400 m², tính các kích thước của mảnh vườn. Ta thực hiện vẽ phác mảnh vườn hình chữ nhật, thỏa điều kiện của đề bài. Đề bài cho biết chu vi của mảnh vườn hình chữ nhật là 200 m và diện tích là bằng 2.400 m². Yêu cầu là tính các kích thước của mảnh vườn. Như vậy ta gọi một kích thước là A, một kích thước là B. Vì chu vi là 200 m cho nên A cộng B tất cả đem nhân với 2 thì bằng 200. Còn đề bài cho biết diện tích bằng 2.400 m² cho nên là A nhân B bằng 2.400. Từ đây chúng ta sẽ giải được bài toán này. Do đó chúng ta vào thực hiện bài làm như sau. Ta gọi hai kích thước của mảnh vườn hình chữ nhật là A và B. Đơn vị là mét. Điều kiện là A, B đều phải lớn hơn 0 và nhỏ hơn nửa chu vi, tức là 200 trên 2 bằng 100. Đề bài cho biết chu vi của mảnh vườn hình chữ nhật là 200 m, nên ta có phương trình 2 nhân với A cộng B thì bằng 200. Chúng ta thực hiện chia cả hai vế của phương trình cho 2 thì ta được A cộng B bằng 200 chia 2. Từ đó ta suy ra A cộng B bằng 100. Đây là phương trình 1. Diện tích của vườn hình chữ nhật là 2.400 m², nên ta có phương trình diện tích hình chữ nhật chính là tích của chiều dài và chiều rộng, do đó ta có A nhân B bằng 2.400. Đây là phương trình 2. Từ 1 và 2 thì ta có hệ phương trình. Phương trình thứ nhất là A cộng B bằng 100 và phương trình thứ hai là A nhân B bằng 2.400. Hệ phương trình có tổng và tích thì chúng ta nhớ ngay đến hệ thức VS. Như vậy lúc này ta coi A và B là hai nghiệm của phương trình. Tổng của nó bằng S và tích của nó bằng P. Do đó A và B là hai nghiệm của phương trình. Phương trình là x bình trừ sx cộng P bằng 0. Chúng ta thay số vào thì hay là x bình trừ 100x cộng 2.400 bằng 0. Bây giờ chúng ta đi thực hiện giải phương trình này. Có hệ số A bằng 1, hệ số B bằng âm 100, do đó hệ số B phẩy bằng âm 50. Hệ số C bằng 2.400. Nên ta phải bằng B phẩy tất cả bình trừ đi AC. Vậy bằng trừ 50 bình phương trừ đi 1 nhân 2.400. Thì trừ 50 bình phương bằng 2.500 mà trừ đi 2.400 thì kết quả bằng 100.
lớn hơn 0. Ta đi tính căn delta phẩy bằng căn của 100 thì bằng 10. Bây giờ ta lập luận để giải nốt phương trình. Vì delta phẩy lớn hơn 0 nên phương trình có hai nghiệm phân biệt. Ta tính nghiệm x1. x1 bằng trừ b phẩy cộng căn delta phẩy trên a. Vậy bằng trừ b phẩy là trừ của trừ 50 cộng căn delta phẩy tức là cộng với 10 chia cho a tức là chia cho 1. Trừ của trừ 50 là 50 cộng với 10 thì bằng 60. Như vậy kết quả bằng 60. 60 thì thỏa điều kiện của đề bài là nằm trong khoảng từ 0 đến 100 cho nên ta chọn. Ta tính x2 bằng trừ b phẩy trừ căn delta phẩy trên a bằng trừ của trừ 50 trừ đi 10 trên 1. Tức là 50 trừ đi 10 thì kết quả bằng 40, cũng thỏa điều kiện cho nên chúng ta cũng chọn. Vậy các kích thước của mảnh vườn là 60m và 40m. Ta sang câu 20. Bạn Bình ở trên tầng thượng một tòa nhà cao 120m. Bình nhìn thấy một người đi bộ về phía tòa nhà với phương nhìn tạo với phương nằm ngang một góc 30 độ. Sau 2 phút Bình vẫn nhìn thấy người đi bộ với phương nhìn tạo với phương nằm ngang một góc bằng 60 độ. Tính vận tốc trung bình của người đi bộ trên quãng đường CD. Để giải bài toán chuyển động này thì chúng ta nhớ công thức toán chuyển động là S bằng V nhân T. Từ đây ta suy ra V bằng S trên T. Vậy muốn tính vận tốc trung bình của người đi bộ trên quãng đường CD, chúng ta cần phải biết quãng đường và thời gian đi. Thì quãng đường là độ dài đoạn CD cần tìm. Nó chính bằng đoạn AC trừ đi đoạn AD vì điểm D nằm trên đoạn AC. Do đó lúc này chúng ta phải biết được AC bằng bao nhiêu và AD bằng bao nhiêu. Ta nhận thấy AC là cạnh của tam giác vuông ACB, vuông tại A. Thì ta thấy muốn tính AC thì bằng AB nhân với cotang góc C. Vậy bằng 120 nhân với cotang 30. Bằng 120 nhân với căn 3, bởi vì cotang 30 độ là căn 3. Tiếp theo chúng ta cũng tính đoạn AD tương tự như vậy. Thì ta có tam giác ABD vuông tại A. Ta tính AD. AD bằng AB nhân với cotang của góc ADB. Ta thay số thì bằng 120 nhân với cotang của 60 độ. Vậy bằng 120 nhân với cotang 60 độ là căn 3 trên 3. Chúng ta thực hiện rút gọn 120 rút gọn chia cho 3 thì được 40. Như vậy kết quả là bằng 40 căn 3. Ta đi vào giải bài toán. Tòa nhà xây vuông góc với mặt đất nên ta có AB vuông góc với AC tại A và AB vuông góc với AD tại A. Do đó ta có tam giác ABC vuông tại A nên AC bằng AB nhân với cotang góc C. Ta thay số vào. Bằng 120 nhân với cotang của 30 độ. Bằng 120 nhân với căn 3. Bởi vì cotang 30 độ là căn 3. Đơn vị là mét. Tiếp theo, ta có tam giác ABD vuông tại A. Nên AD bằng AB nhân với cotang góc ADB. Thay số thì bằng 120 nhân với cotang của 60 độ. Bằng 120, cotang 60 độ là căn 3 trên 3. Thực hiện rút gọn 120 chia 3 được 40. Như vậy kết quả là bằng 40 căn 3, đơn vị là mét. Điểm D thuộc đoạn AC. Nên CD chính bằng AC trừ đi AD. Thay số vào thì ta được AC là 120 căn 3 trừ đi AD là 40 căn 3. 120 trừ 40 thì còn 80, như vậy là 80 căn 3. Đơn vị là mét.
Do đó vận tốc trung bình của người đi bộ khi đi trên quãng đường CD là, muốn tính vận tốc thì ta lấy quãng đường chia cho thời gian. Quãng đường CD là 80 căn 3, chia thời gian là 2 phút. 80 căn 3 trên 2 thì bằng 40 căn 3, và chúng ta thực hiện tính thì xấp xỉ bằng 69. Đơn vị của nó là mét trên phút. Vậy vận tốc cần tìm nó xấp xỉ bằng 69 mét trên phút. Ta sang bài 21. Với ABC là độ dài ba cạnh của một tam giác, chứng tỏ rằng phương trình x bình cộng 2 thừa số với a trừ b nhân với x cộng c bình bằng 0 là vô nghiệm. Ta thấy phương trình đã cho có hệ số a bằng 1, hệ số b bằng 2 thừa số với a trừ b. Nó chia hết cho 2 cho nên ta tính b phẩy bằng a trừ b, và hệ số c thì bằng c bình. Phương trình vô nghiệm thì delta phẩy phải nhỏ hơn 0. Chúng ta tính delta phẩy của phương trình đã cho thì bằng b phẩy tất cả bình trừ đi ac, tức là a trừ b tất cả bình trừ đi 1 nhân c bình. Thì ta được là a trừ b tất cả bình trừ c bình. Vậy đây chính là dạng hàng đẳng thức a bình trừ b bình, do đó bằng a trừ b trừ c thừa số với a trừ b cộng c. Ở biểu thức thứ nhất a trừ b trừ c chúng ta viết thành a trừ đi tổng b cộng c. Và ở biểu thức thứ hai a trừ b cộng c ta viết thành tổng là a cộng c trừ đi b. Mục tiêu ta viết là đưa về dạng bất đẳng thức tam giác. Trong một tam giác tổng hai cạnh luôn luôn lớn hơn một cạnh. Như vậy ở trong cái đa thức này, cái biểu thức a trừ b cộng c thì một cạnh lại trừ đi tổng hai cạnh còn lại, thì đương nhiên là nó âm. Một tổng hai cạnh thì luôn luôn lớn hơn một cạnh còn lại. Do đó biểu thức thứ hai a cộng c trừ b thì nó dương. ABC là độ dài ba cạnh của một tam giác. Do đó dùng cái sơ đồ này chúng ta sẽ giải quyết được bài toán. Bây giờ ta đi vào giải bài toán như sau. Trước tiên ta đi chuẩn bị cái từng thừa số của nó. Đề bài cho ABC là độ dài ba cạnh của một tam giác, nên ta có bất đẳng thức sau. Một cạnh bất kỳ của tam giác thì nhỏ hơn tổng hai cạnh còn lại, do đó a nhỏ hơn b cộng c. Nên ta suy ra a trừ b trừ đi c thì nhỏ hơn 0. Đây là điều 1. Tương tự, để so sánh a cộng c với trừ b thì ta có a cộng c lớn hơn b, bởi vì tổng hai cạnh của tam giác lớn hơn một cạnh. Suy ra a cộng c rồi trừ đi b lớn hơn 0. Đây là điều số 2. Bây giờ ta đi vào xét cái phương trình đã cho. Phương trình là x bình cộng với 2 thừa số với a trừ b nhân với x cộng với c bình bằng 0. Nó có delta phẩy bằng b phẩy, tức là b phẩy bình trừ ac, tức là a trừ b tất cả bình trừ đi ac, tức là 1 nhân với c bình. Dùng hàng đẳng thức a bình trừ b bình thì được a trừ b cộng c thừa số với a trừ b trừ c. Ta đánh số đây là điều số 3. Do đó từ 1, 2 và 3 ta sẽ suy ra được delta phẩy luôn nhỏ hơn 0. Một phương trình bậc 2 mà có delta phẩy nhỏ hơn 0, do đó phương trình này luôn vô nghiệm. Vậy chúng ta kết luận. Vậy phương trình đã cho vô nghiệm. Ta sang câu 22. Bác An muốn dựng khung cổng hình chữ nhật ABCD. Bên ngoài cổng được bao bởi một khung sắt dạng nửa đường tròn tâm O có bán kính 5 m như hình 3. Tính các kích thước của khung cổng để diện tích của ABCD là lớn nhất. Ta sẽ nối O với C vì đây chính là bán kính của cái đường tròn. Nó bằng 5 m. Lúc này ta gọi độ dài cạnh BC bằng x. Ta đi giải bài toán. Gọi kích thước BC của khung cổng hình chữ nhật
là x, đơn vị là mét. Điều kiện là x phải lớn hơn 0 và nhỏ hơn cạnh huyền. OC bằng 5. OC chính là bán kính của đường tròn. Tam giác BOC vuông tại B. Do ABCD là hình chữ nhật, ta sử dụng định lý Pythagore cho tam giác vuông này. Ta có OC bình bằng OB bình cộng BC bình theo định lý Pythagore cho tam giác vuông BOC. Nó vuông tại B. Ta thay số vào thì được 5 bình phương bằng OB bình cộng với x bình. Từ đây chúng ta suy ra OB bình phương bằng 25 trừ đi x bình. Do đó suy ra OB bằng căn thức bậc 2 của 25 trừ đi x bình. Vì OB là độ dài hình học lớn hơn 0. Ta tính diện tích hình chữ nhật ABCD thì bằng tích hai kích thước của nó, tức là bằng AB nhân BC. AB thì chính bằng 2 lần đoạn OB rồi nhân với BC. Ta thay số vào thì được 2 nhân với OB là căn thức bậc 2 của 25 trừ x bình, và nhân với BC chính là nhân với x. Vì x là số dương cho nên chúng ta thực hiện đưa x vào trong căn thì ta được là 2 nhân với căn bậc 2 của x bình nhân với 25 trừ đi x bình. Bởi vì đưa x vào trong dấu căn thì bình phương nó lên. Bây giờ chúng ta phải tìm điều kiện của x để sao cho cái biểu thức diện tích hình chữ nhật ABCD bằng 2 nhân căn thức bậc 2 của x bình nhân với 25 trừ x bình là có giá trị lớn nhất. Do đó diện tích hình chữ nhật ABCD lớn nhất khi 2 nhân với căn bậc 2 của x bình nhân với 25 trừ x bình là lớn nhất. Muốn tìm giá trị lớn nhất của biểu thức, chúng ta phục hồi cái hàng đẳng thức A trừ B tất cả bình. Như vậy căn thức bậc 2 của x bình và căn thức bậc 2 của 25 trừ x bình ta coi là hai hệ số A và B trong hàng đẳng thức A trừ B tất cả bình. Do đó ta có căn thức bậc 2 của x bình trừ đi căn thức bậc 2 của 25 trừ x bình, rồi tất cả bình lớn hơn bằng 0 với mọi cái x lớn hơn 0 và nhỏ hơn 5 theo điều kiện của bài này. Chúng ta thực hiện khai triển cái hàng đẳng thức ở vế trái thì ta được x bình cộng với 25 trừ x bình, đây chính là A bình cộng với B bình. Rồi trừ đi 2AB chính là trừ đi 2 nhân căn thức bậc 2 của x bình nhân với 25 trừ x bình. Là cái biểu thức mà diện tích chúng ta cần tìm đó. Nó lớn hơn bằng 0. Ta thực hiện thu gọn và chuyển vế. Thì x bình trừ x bình triệt tiêu, còn số hạng tự do là 25. Còn trừ 2 căn thức bậc 2 của x bình nhân 25 trừ x bình, chúng ta thực hiện chuyển sang vế phải, đồng thời đổi dấu thì nó lớn hơn hoặc bằng 2 nhân căn bậc 2 của x bình thừa số với 25 trừ đi x bình. Cái biểu thức 2 nhân với căn bậc 2 của x bình nhân 25 trừ x bình á, nó chính là biểu thức tính diện tích của hình chữ nhật ABCD. Như vậy diện tích hình chữ nhật ABCD sẽ nhỏ hơn hoặc bằng 25. Do đó diện tích hình chữ nhật ABCD lớn nhất là 25. Tức là căn bậc 2 của x bình trừ đi căn bậc 2 của 25 trừ x bình phải bằng 0. Suy ra căn x bình bằng căn của 25 trừ x bình. Cả hai vế cùng là số dương cho nên ta bình phương hai vế nên được x bình bằng 25 trừ x bình. Thực hiện chuyển vế thì được 2x bình bằng 25. Như vậy x bình bằng 25 phần 2. X bình bằng 25 phần 2 thì xảy ra hai đáp số. Đáp số thứ nhất là x bằng 5 căn 2 trên 2. Và đáp số thứ hai chính là số đối của nó. Thì x bằng 5 căn 2 trên 2 chúng ta sẽ thực hiện là chọn. Còn cái nghiệm thứ hai là x bằng trừ 5 căn 2 trên 2 thì bị loại vì không thỏa mãn điều kiện lớn hơn 0 nhỏ hơn 5. Ta trả lời, vậy diện tích cổng hình chữ nhật ABCD lớn nhất là 25 m². Lúc đó cổng cao là BC bằng 5 căn 2 trên 2, đơn vị là mét. Muốn tính bề rộng của cổng ta lấy diện tích chia cho chiều cao.
Tức là ta lấy 25 chia cho 5 căn 2 trên 2 thì bằng 25 nhân với 2 trên 5 căn 2. Chúng ta thực hiện rút gọn. 25 chia 5 còn 5, căn 2 rút gọn với 2 rút gọn với căn 2 thì còn căn 2. Như vậy lúc này bề rộng của cổng là 5 căn 2 mét. Bài hôm nay tạm dừng tại đây. Các em vui lòng bấm like, đăng ký kênh ủng hộ cô và chia sẻ kênh của cô cho các bạn khác cùng học toán với cô nhé. Cô thân ái chào các em.